Còn ở thành phố của nó thì cũng giàu, nhưng mà ở nông thôn Trung Quốc nghèo, có mang nghèo hơn cả Việt Nam. Ui dồi, xây nhà to xong bắt đầu nghèo hơn Việt Nam so sánh với những cái vùng nghèo của Việt Nam ấy. Ui, sao đấy? tự nhiên con dê nó chạy qua đường. Tự mình là con sao không? Nó kệ dê chứ có gì đâu. Thôi mình cứ đi đi. Không, đi xem mình có sao không. À không sao. Thì kiểm tra xem chứ. Sợ có nguy hiểm. Sợ thật cả con dê phi qua đường. Hết xe mình gánh cho các cái xe kia. Sao để dê ở đâu? Kia lầm rồi, con dê để lầm rồi. Đâu? Kia kìa. Chả lầm. Làm chỗ nào? Kia. Em không nhìn thấy. Đấy.